Automation Lab xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng lập trình PLC với EcoStruxure Control Expert hay còn từng được gọi là Unity Pro. Để tạo dự án mới, chúng ta chọn biểu tượng New Project hoặc dùng tổ hợp phím Ctrl và N để mở cửa sổ tạo dự án. Tiếp theo chúng ta sẽ lựa chọn cấu hình PLC và rack đi kèm. Trong hướng dẫn này, chúng ta sẽ dùng PLC BME P58 4040 làm bộ điều khiển và BME SBP 0800 là thanh rack. Đối với các phiên bản sau này là chúng ta sẽ cần phải tạo mật khẩu cho dự án. Nam sẽ đặt mật khẩu đơn giản và dễ nhớ để chút nữa dễ thao tác. Sau đó nhận OK. Sau khi tạo chương trình mới, việc đầu tiên chúng ta nên làm đó là lưu lại dự án. Nam sẽ tạo một thư mục để chữa dự án và nhận save. Về chương trình của EcoStruxure Control Expert, cái phần lập trình sẽ nằm trong thư mục Programs. Mọi người chọn cửa sổ Master, viết tắt của chủ Master. Chuột phải vào Logic và chọn New Section. Tại đây chúng ta sẽ tạo chương trình tính toán giá trị trung bình với ngôn ngữ FPD. Để thêm các cái khối chức năng, các bạn chuột phải vào màn hình và chọn FFP Input Assistant hoặc dùng biểu tượng ở góc trên bên trái. Nam sẽ dùng hai hàm là hàm tính cổng EADD với 4 giá trị đầu vào và hàm chia DIV để tính giá trị trung bình. Chúng ta sẽ khai báo ngõ vào và ra cửa các cái khối chức năng với 4 biển đầu vào và một biển đầu ra dạng INT. Cuối cùng, tổng 4 giá trị đầu vào sẽ được chia 4 để tìm trung bình. Sau khi lập trình xong, các bạn nhớ nhấn Ctrl S để lưu chương trình. Tiếp theo, chúng ta sẽ dùng Analyze để kiểm tra chương trình chúng ta đã viết. Trong cái cửa sổ góc dưới, hệ thống đảng báo chúng ta có 2 lời cần xử lý. Các bạn kéo lên tới các dòng tô đổ và nhập đúp chuột vào để đi tới khu vực lợi. Khi mới khởi tạo một dự án mới hoàn toàn, các bạn sẽ cần cài mật khẩu cho firmware cũng như là người dùng web. Khi bấm vào Change Password, các bạn chỉ cần nhập mật khẩu mặc định vào dòng Old Passwords và tạo mật khẩu mới. Chúng ta sẽ làm tương tự cho mật khẩu người dùng web. Sau khi hoàn thành, các bạn có thể thấy dự án của chúng ta không còn bị lỗi. Tiếp theo, để cái biết code của mình đã đúng hay chưa, chúng ta sẽ dùng chế độ mô phỏng để chạy thử. Các bạn vào PLC và chọn Simulation Mode hoặc cái dùng biểu tượng góc trên màn hình. Về khi hệ thống ở chế độ mô phỏng, chúng ta có thể kết nối tới PLC và tải chương trình. Dưới màn hình có chủ NoConf, nghĩa là PLC mô phỏng chưa có chương trình, và Different, nghĩa là chương trình bạn đang lập trình chưa được tải vô PLC. Chúng ta sẽ tải chương trình xuống PLC, các bạn chọn Transfer Project to PLC hoặc dùng biểu tượng ở đây. Nam sẽ chọn bước chạy PLC sau khi tải xuống và xác nhận. Các bạn sẽ thấy giao diện chương trình thay đổi. Để thay đổi giá trị, Nam sẽ nhận Ctrl và chọn cả 2 khối chức năng này, chuột phải và chọn tạo bằng animation mới. Bằng này sẽ cho phép chúng ta thay đổi giá trị chương trình. Trong bằng animation, các bạn chọn nút Modification và thay đổi giá trị các biển đầu vào. Giá trị biến đầu ra sẽ thay đổi tương ứng theo chương trình chúng ta đã lập trình. Vậy là chúng ta đã chạy thử thành công. Các bạn hãy ngắt kết nối với PLC mô phỏng và lưu chương trình lại. Vậy là các bạn đã tạo được dự án mới với EcoStruxure Control Expert rồi. Nếu có thắc mắc hoặc trao đổi, các bạn cứ comment bên dưới, Nam sẽ hỗ trợ và tư vấn các bạn. Chúc các bạn thành công!